Ở video trước thì chúng ta đã biết về khái niệm năng lượng thực chất là gì. Và khi nói đến năng lượng thì không thể nào không nhắc đến định luật bảo toàn năng lượng được. Về cơ bản, bạn không thể nào phá hủy năng lượng theo một cách nào đó được. Năng lượng không thể bị phá hủy. Xung quanh chúng ta là sự chuyển đổi qua lại với nhau giữa các dạng năng lượng một cách đều đặn và nhịp nhàng. Tóm lại, năng lượng không thể nào bị phá hủy, chúng cũng không thể nào được tạo ra. Nhưng mà nếu thực sự năng lượng không thể được tạo ra thì tất cả năng lượng xung quanh chúng ta, tất cả năng lượng hiện có trong vũ trụ chúng ta ban đầu đến từ đâu? Ý mình là năng lượng mà chúng ta có trong vũ trụ phải đến từ một nơi nào đó chứ, nhưng chúng lại không được tạo ra. Không lẽ năng lượng tự nhiên xuất hiện và ở đó ngay từ đầu hay sao? Trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá nguồn gốc của năng lượng. Chúng ta sẽ nói về những khoảnh khắc đầu tiên của vũ trụ, từ những photon năng lượng cao tràn ngập trong không gian sau sự kiện Big Bang, cho đến sự thật về nguồn năng lượng đang hiện hữu ở đây. Bạn có biết là các nhà vật lý tin rằng toàn bộ vũ trụ vốn dĩ không có năng lượng như cách mà chúng ta tưởng hay không? Và trước khi bắt đầu, nếu bạn hứng thú với những nội dung như thế này thì hãy nhấn nút đăng ký kênh Thư Viên Nhỏ và chia sẻ video này để lan tỏa hơn giúp mình nha. Cảm ơn các bạn. Để bắt đầu thì chúng ta hãy nói về định luật bảo toàn năng lượng trước. Nói một cách đơn giản, định luật này nói rằng năng lượng không thể được tạo ra hay mất đi, mà nó chỉ được chuyển đổi từ dạng này sang dạng khác. Để dễ hình dung, bạn hãy tưởng tượng làm thế nào mà một thứ hữu hình có thể biến mất hoàn toàn được. Đây là một vòng luẩn quẩn. Khi bạn nghĩ rằng một thứ biến mất hoàn toàn, vậy thì những thứ thuộc về nó đã đi đâu? Và nếu như lúc này bạn nghĩ chúng không cần biến đi đâu cả, mà chỉ cần là biến mất vào hư vô như chưa từng tồn tại, như vậy thì ngay từ ban đầu làm sao mà chúng xuất hiện ở đó để rồi có thể biến mất đi vào hư vô được? Bạn có thể dùng điều này để giải thích về sự xuất hiện của năng lượng, tức là làm sao một thứ có thể đạt được một trạng thái ngay từ ban đầu được. Nếu như bạn chưa xem video về năng lượng thực chất là gì thì mình để liên kết bên dưới phần mô tả nha. Ví dụ như là khi bạn có một tảng đá trên ngọn núi chẳng hạn, nếu như so với mặt đất thì tảng đá này đang có thế năng hấp dẫn. Đây là một dạng năng lượng tiềm tàng, vì bất cứ lúc nào chúng cũng có thể lăn xuống được. Khi mà chúng lăn xuống thì thế năng đó chuyển thành động năng, nhiệt năng và một số dạng năng lượng khác. Vậy thì ngay từ ban đầu, để tảng đá đó nằm sẵn trên núi thì đã có ai đó đẩy chúng lên, ném nó lên, hoặc là các hoạt động địa chất đã cung cấp thế năng ban đầu cho tảng đá đó. Vì vậy, định luật bảo toàn năng lượng nói rằng trong một hệ kính thì tổng năng lượng sẽ không bị thay đổi được. Tại sao hiểu biết về định luật bảo toàn năng lượng lại quan trọng trong vật lý? Sự thật thì định luật bảo toàn năng lượng là nền tảng của rất nhiều công trình và lý thuyết khác nhau trong vật lý. Khi mà các nhà khoa học thiết lập một thí nghiệm bằng việc nghiên cứu và kiểm soát sự chuyển hóa của các dạng năng lượng khác nhau, mà các nhà khoa học có thể dự đoán được các dạng năng lượng mới chưa từng được biết tới. Ví dụ như trong phản ứng phân rã beta, sự thất thoát năng lượng đã giúp cho các nhà khoa học khám phá ra sự tồn tại của hạt neutrino, một thứ gần như vô hình trong vũ trụ. Chúng không tương tác với bất cứ thứ gì. Bạn có thể xem thêm video đó trong phần mô tả. Trước mắt thì định luật bảo toàn năng lượng là luôn luôn đúng. Ít nhất là chúng ta chưa tìm được ngoại lệ nào có ý nghĩa trong thực tế. Vậy thì nếu năng lượng không thể được tạo ra thì mọi chuyện bắt đầu từ đâu? Đó là câu hỏi đưa chúng ta quay lại thời kỳ đầu của thời gian và không gian, vụ nổ Big Bang. Big Bang không tạo ra năng lượng từ hư vô, mà chính là sự khởi đầu của không gian, thời gian và toàn bộ năng lượng hiện hữu ngày nay. Ngay sau vụ nổ lớn, các photon năng lượng cao được giải phóng và tràn ngập trong không gian. Khi vũ trụ bắt đầu giãn nở và nguội đi, những photon này tương tác với nhau để có thể chuyển hóa thành các cặp hạt và phản hạt. Từ đó các hạt sơ khai xuất hiện, rồi từ từ chúng kết hợp lại khi nhiệt độ bắt đầu giảm, tạo thành các hạt ổn định hơn như proton, neutron, electron. Đây là nền móng cho các nguyên tử và toàn bộ vật chất mà chúng ta thấy. Đây chính là ý nghĩa của phương trình nổi tiếng của Einstein, E bằng mc bình. Phương trình này nói một cách đơn giản rằng năng lượng và khối lượng có thể thay thế cho nhau. Năng lượng có thể biến thành khối lượng và khối lượng có thể biến thành năng lượng. Các nhà vật lý cho rằng trong quá trình tạo ra vật chất từ năng lượng thì tồn tại hai dạng năng lượng chính điều phối quá trình này. Thứ nhất là năng lượng dương. Đây là năng lượng của mọi dạng vật chất và bức xạ trong vũ trụ. Tất cả các hạt, ngôi sao, thiên hà và năng lượng trong trường lượng tử chính là năng lượng dương, thứ mà chúng ta đo được. Thứ hai là năng lượng âm. Đây là năng lượng của trường hấp dẫn, bởi vì trọng lực bản chất của nó là một dạng năng lượng âm. Nó tạo ra sức hút hay vì đẩy các vật xa nhau. Khi hai vật thể bị hấp dẫn và đến gần nhau tổng năng lượng của chúng bị giảm xuống. Điều này giải thích việc bạn phải tiêu tốn năng lượng để tách hai vật thể có lực hấp dẫn ra xa nhau.
Đây vẫn còn là giả thiết thôi, bởi vì người ta cho rằng năng lượng trong vũ trụ có âm và dương, nên nếu ta cộng tất cả lượng năng lượng dương của vật chất và năng lượng âm của trọng lực trong toàn bộ vũ trụ thì chúng có thể triệt tiêu lẫn nhau, dẫn đến một tổng năng lượng bằng không. Chính xác thì giả thiết này cho rằng từ ban đầu vũ trụ không hề có năng lượng nào cả. Nó giống như vũ trụ mượn tạm năng lượng từ chính nó để tạo ra mọi thứ, nhưng theo một cách nào đó tất cả vẫn cân bằng. Vì vậy Big Bang có thể được coi là một sự phân phối sự cân bằng năng lượng. Điều này giúp giải thích tại sao vũ trụ có thể hình thành mà không cần thêm năng lượng từ bên ngoài, dẫn đến sự hình thành của một vũ trụ có tổng năng lượng bằng không. Số 0 không có nghĩa là không có gì cả. Số 0 có nghĩa là 1 cộng cho trừ 1, 100 cộng cho trừ 100, và bạn có thể lấy bất kỳ con số nào tùy thích. Và trong trường hợp của vũ trụ thì số 0 bằng năng lượng dương cộng cho năng lượng âm. Đây có thể là cách mà năng lượng được hình thành. Big Bang có thể là sự phân phối của không gì cả. Bây giờ bạn có thể sẽ thắc mắc, nếu vũ trụ đang giãn nở, điều đó có nghĩa là nó đang thu thêm nhiều năng lượng hơn. Điều này không đúng. Khi vũ trụ đang giãn nở, năng lượng bên trong nó chỉ đơn giản là lan rộng ra và ngày càng loãng đi theo thời gian. Người ta cho rằng có một lực bí ẩn nào đó đang âm thầm làm việc này, được gọi là năng lượng tối. Lực này dường như đang đẩy quá trình giãn nở ngày càng nhanh hơn, nhưng điều đó không đồng nghĩa là chúng đang được bổ sung thêm năng lượng. Thay vào đó, vũ trụ giống như là một vũng nước đang ngày càng lan rộng hơn. Đây có thể là lời giải thích hợp lý nhất về mặt khoa học cho câu hỏi năng lượng đầu tiên trong vũ trụ từ đâu mà có, và nó cũng đảm bảo định luật bảo toàn năng lượng không bị vi phạm, vì nó cho phép vũ trụ tồn tại từ hư vô mà không phá vỡ bất kỳ định luật vật lý nào mà chúng ta biết. Một giả thuyết để bảo vệ các hiểu biết của chúng ta. Nhưng mà điều gì kích hoạt sự phân phối năng lượng như vậy? Cùng nhau thảo luận trong phần bình luận bên dưới nha. Mà trước khi rời đi, nếu bạn thấy hứng thú với video này thì đừng quên thích, đăng ký kênh Thư viện Nhỏ và chia sẻ cho nhiều người biết với nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới.